Sáng hôm nay tôi nói với các bạn về sự lựa chọn. Tôi xin phép được share cái màn hình các bạn nhé. Chúng ta sẽ nói về cái chất lượng cuộc sống. Ai trên cái cõi đời này đều mưu cầu về hạnh phúc. Ai cũng mong muốn rằng là cái chất lượng cuộc sống của mình đó, nó phải là chất lượng tốt. Nó phải là một cái cuộc sống đáng sống, ý nghĩa. Giống như sáng hôm qua chúng ta đã nói về Ikigai. Viên mãn như vậy đó. Vừa làm được cái việc mình thích và mình làm giỏi, cho nên mình làm giỏi thì mình được công nhận, đúng không ạ? Ai cũng thích rằng là được khen hết á, vì mình đã đem lại được những cái giá trị, và cái giá trị đó thì xã hội họ cần. Và chính vì vậy mình được tưởng thưởng, mình được trả thưởng bằng cái thu nhập rất là cao. Đó là cái cuộc sống viên mãn, và đó chính là cái chất lượng cuộc sống. Thế thì cái chất lượng cuộc sống ngày hôm nay tôi nói với các bạn ở trên cái màn hình này, nó gồm có 3 cái yếu tố để nó cấu thành lên một cái chất lượng cuộc sống. Cái chất lượng đầu tiên đó là chất lượng về tài chính. Ở những cái thập niên này, ở cái thế kỷ này, chúng ta khó lòng có thể có được một cái hạnh phúc, một cái túp lều tranh và 2 trái tim vàng. Nó chỉ là trong bài hát thôi. Ở ngoài đời dường như chúng ta không tìm thấy được. Và nếu như ở một túp lều tranh 2 trái tim vàng mà bạn có hạnh phúc, thì cái hạnh phúc đó nó không trọn vẹn và nó rất là ích kỷ. Vì bạn có một cái túp lều tranh thì bạn giúp cho ai đây? Đúng không ạ? Và một túp lều tranh 2 trái tim vàng, cái trái tim bên cạnh của bạn, cái người yêu thương của bạn, bạn lấy gì để lo cho người ta? Bạn lấy gì để đem đến một cái cuộc sống hạnh phúc và viên mãn cho họ đây? Thế thì bạn rất là ích kỷ. Cho nên cái thời nay chúng ta sẽ phải nhìn nhận lại một cái tư duy rằng là chúng ta cần có tài chính. Bởi vì tất cả những cái ước mơ đó, nó đều được xây dựng và phát triển dựa trên yếu tố tài chính đã. Đương nhiên, nó không phải là tất cả, bởi vì bạn cần phải có lòng biết ơn và tình yêu thương. Bạn phải có một cái giá trị nhân văn, đúng không ạ? Nhưng mà nếu chỉ có như vậy không mà không có tài chính thì chúng ta khó lòng vươn xa lên được. Vậy thì chất lượng của tài chính nó sẽ đem đến chất lượng cuộc sống của các bạn khác hơn. Khi bạn đã có chất lượng về tài chính thì tôi tin chắc rằng bạn sẽ có chất lượng về mặt thời gian. Bởi vì lúc này bạn không phải là bán mặt cho đất, bán lưng cho trời nữa. Cái thời gian làm việc của các bạn đó nó sẽ ít đi, và cái thời gian bạn hưởng thụ cuộc sống, thời gian bạn chia sẻ với cộng đồng nó sẽ nhiều hơn. Đó chính là chất lượng về mặt thời gian. Bạn có thời gian để chăm sóc bản thân mình, để phát triển mình. Nếu như ngày hôm nay của tôi cũng bằng cái kiến thức của ngày hôm qua thì có nghĩa là tôi đang tụt hậu. Nếu ngày hôm nay năng lực của tôi hay sự cho đi của tôi cũng bằng ngày hôm qua thì ngày hôm nay tôi đã kém đi rồi. Vậy thì cái chất lượng thời gian để mình chăm sóc bản thân mình học tập và phát triển, và thời gian của mình để chăm sóc những người xung quanh mình, những người gần mình nhất, đó là gia đình, đó là cha mẹ, vợ chồng, con cái, anh chị em, bạn bè, đồng nghiệp và rồi với cộng đồng. Vậy thì khi chúng ta có tài chính, chắc chắn chúng ta sẽ có thời gian, và thời gian chúng ta sẽ chất lượng. Nếu thời gian của chúng ta dành cho những việc mà tôi vừa mới nói trên thì có phải là bạn sẽ đem đến rất là nhiều giá trị không? Nhiều cái giá trị cho những người khác, phải không ạ? Như thế thì đồng với nghĩa rằng là chúng ta có mối quan hệ chất lượng hơn. Mối quan hệ ở đây nó có 2 phần. Mối quan hệ dành cho bản thân bạn, vì bạn có thời gian cho nên bạn quan tâm đến bản thân bạn nhiều hơn. Bạn chăm sóc sức khỏe của bạn, chăm sóc sắc đẹp của bạn, chăm sóc về tinh thần cũng như là về kiến thức của bạn. Và bạn có thời gian, bạn chăm sóc được cái mối quan hệ gần gũi với bạn, đó là cha mẹ, vợ chồng, con cái, anh chị em. Bạn có thời gian cho nên bạn chăm sóc mối quan hệ bạn bè, đồng nghiệp và xã hội tốt hơn. Thế thì mối quan hệ của chúng ta nó trở nên chất lượng hơn. Hồi nãy trong cái room chat có một câu hỏi là làm thế nào để tìm được khách hàng tiềm năng, đúng không ạ? Bạn nào có hỏi cái câu đó đó. Để bạn tìm được khách hàng tiềm năng thì bạn sẽ phải gia tăng cái mối quan hệ chất lượng của bạn đi. Tại vì cái người mà gọi là khách hàng tiềm năng có nghĩa rằng là họ có cái nhu cầu mua nhà ở bên Mỹ và họ có cái khả năng về tài chính để mua. Nhưng mà họ có biết bạn không? Họ có tin bạn không?
bạn có khả năng chia sẻ những cái thông tin đến cho họ và họ cảm thấy thuyết phục không? Thế thì nó chính là chất lượng của mối quan hệ, sẽ đem đến cái chất lượng của cái giao dịch đó, đúng không ạ? Vậy thì nếu như bạn muốn cái điều đó, có phải bạn phải dành thời gian để bạn học tập hơn không? Trong cái cộng đồng GIA vào những cái ngày tới, và sau khi các bạn đã tốt nghiệp ở cái GIA 1 rồi, thì các bạn sẽ được các cái mentor của các bạn coach cho các bạn, để các bạn nâng cao về kiến thức cũng như là kỹ năng, chia sẻ cái cơ hội đầu tư đó với các cái khách hàng tiềm năng. Cũng như bạn sẽ biết được rằng là trong các cái mối quan hệ của bạn thì làm cách nào để bạn có thể liệt kê danh sách đó ra, và bạn có được một danh sách khách hàng tiềm năng và lọc ra biết người nào là thật sự là tiềm năng. Chúng ta phải học, đúng không ạ? Và dành thời gian cho việc đó. Vậy thì các bạn thấy rằng là, vậy thì các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta có cái chất lượng về mặt tài chính, chúng ta có chất lượng về mối quan hệ và chất lượng về thời gian, thì cái chất lượng cuộc sống của chúng ta tốt hơn. Bởi vì khi bạn đã có một cái giao dịch đó rồi thì tài chính chúng ta nhiều hơn nè. Khi tài chính nhiều hơn, chúng ta lại có thêm thời gian nè. Khi có thêm thời gian, chúng ta lại chăm sóc cho mối quan hệ của chúng ta tốt hơn nè, và chăm sóc cho bản thân tốt hơn nè. Cứ như thế, giống như ngày hôm qua tôi nói với các bạn về vòng tròn xoắn ốc, 3 yếu tố này cũng trở thành vòng tròn xoắn ốc, và càng ngày các bạn sẽ càng có chất lượng về tài chính cao hơn, chất lượng về mối quan hệ cao hơn, và chất lượng về thời gian cao hơn. Đến đây thì chúng ta đã đồng ý được là chúng ta cần phải đầu tư vào 3 cái mảng này, và chúng ta cần phải kiểm tra và đo lường mỗi một ngày, mỗi một tuần, mỗi một tháng, quý và năm, xem ra chúng ta 3 yếu tố này chúng ta đã nhích lên chút chưa, nhích lên một chút chưa. Và khi chúng ta đảm bảo, chúng ta kiểm tra và đo lường như thế, thì chúng ta đảm bảo rằng chúng ta đang trên cái hành trình vượt dốc để đi đến cái ước mơ đó. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái ước mơ của chúng ta mà chúng ta vừa mới xây dựng lên. Đây, các bạn thấy cái đích đến của một người xây dựng lên, và hồi nãy sáng hồi nay đó là Trúc và Tracy đã giúp cho chúng ta vẽ lên một cái đích đến mà các bạn đang mong muốn. Ví dụ như tôi thấy bạn Thảo comment là 2020 là bạn có 20 khách hàng, 2020 là bạn sẽ đi qua Mỹ, đúng không ạ? Vậy thì đó chính là cái đích đến của bạn. Nhưng ngoài ra đó, bạn còn phải biết được rằng là bạn đi với ai, và bạn có cái tài chính của bạn là bao nhiêu, cái mối quan hệ khách hàng của bạn có 20 khách hàng đó, đúng không ạ? Và cái thời gian của bạn như thế nào. Thế thì chúng ta dựa trên 3 yếu tố đó, cộng thêm là với cái sự mong muốn của bạn, đích đến chính là cái điều mà bạn mơ ước và bạn mong muốn, thì hãy vẽ cái đích đến này của bạn nó thật sự là chi tiết, thật sự là chi tiết ra. Và chúng ta luôn luôn bắt đầu với cái đích đến cuối cùng mà bạn mong muốn. Bởi vì sao? Bởi vì cái đích đến này nè, nó sẽ là một cái kim chỉ nam để nó kích hoạt bạn, và nó chính là cái động lực để bạn vượt dốc. Ở đây chúng ta thấy rằng nó có hai cái mũi tên. Một cái mũi tên nằm ngang, mũi tên bằng phẳng đó. Cuộc đời của chúng ta nó không đi trên một con đường thẳng như thế, mà chúng ta cần phải có những cái đích đến để chúng ta vươn tới, và nó đi trên một cái con đường dốc đi lên. Với cái sự vượt dốc này thì chúng ta sẽ có cái chất lượng cuộc sống cao hơn. Giống như cái tam giác hồi nãy mà tôi vừa mới chia sẻ với các bạn đó. Chúng ta càng ngày chúng ta sẽ càng có được thời gian giá trị hơn, chúng ta càng có mối quan hệ giá trị hơn, tốt hơn, và thế là chúng ta có về mặt tài chính cao hơn. Từng bước chúng ta nhích lên. Tôi cũng có nhìn thấy trong cái phần chia sẻ của các bạn ở trong room chat, đó là chia nhỏ mục tiêu. Đúng rồi, chúng ta chia nhỏ mục tiêu. Nhưng ở đây tôi đang muốn nói với các bạn là sự lựa chọn là quyền năng của con người. Bạn hoàn toàn có thể lựa chọn cái đích đến của bạn, giống như chúng ta vừa nói với nhau về một giấc mơ Mỹ, về những cái ngôi nhà, những cái biệt thự ở Mỹ, về cái cộng đồng, về cái thế giới mà chúng ta có thể gia nhập vào. Đó là sự chọn lựa đúng. Nhưng đương nhiên, đôi khi chúng ta đã có những cái sự chọn lựa mà chúng ta không hề muốn. Đó là những cái tiếng nói nhỏ mà chúng ta vừa mới chia sẻ với nhau.
Ồ, không phải tôi đâu. Đúng là nó tuyệt vời thật đó, nhưng không phải tôi. Đó chính là một sự lựa chọn. Tôi không làm được đâu, bỏ cuộc thôi, cũng là một sự lựa chọn. Vậy thì bạn cần phải lựa chọn đúng để bạn đi đến một cái ước mơ cao hơn. Vì khi bạn lựa chọn thì ngay lập tức bên trong của bạn sẽ có một nguồn lực giúp cho bạn đi đến cái lựa chọn mà bạn mong muốn. Điều đó có nghĩa là ngược lại, nếu bạn lựa chọn cái tiếng nói nhỏ của bạn, ngay lập tức bạn cũng đi đến cái kết quả mà tiếng nói nhỏ đã đem đến cho bạn. Và Henry Ford có một cái câu nói cực hay, đó là bạn luôn đúng. Cho dù bạn nói tôi làm được, bạn đúng. Nhưng nếu bạn nói không, tôi không làm được, vâng, bạn đúng luôn. Vậy thì bây giờ bạn chọn cái nào? Vì bạn có quyền lựa chọn. Bạn có quyền lựa chọn. Hãy comment sự lựa chọn của bạn nào. Bạn lựa chọn gì? Tôi lựa chọn cùng GIA đi đến Mỹ và có những thành công tuyệt vời. Hay bạn lựa chọn bỏ cuộc thôi? Hãy comment trên cái room chat của chúng ta. Ok, tuyệt vời. Vậy thì quay trở lại. Khi chúng ta có tiếng nói nhỏ, làm sao mà chúng ta làm được? Khi có một cái ước mơ rất là lớn, đúng không ạ? Dạ, đúng rồi. Cảm ơn các bạn. Khi đã có một cái đích đến, chúng ta đã xác định, chúng ta đã lựa chọn rồi. Lựa chọn rồi đó, tôi đã lựa chọn rồi. Cô bảo tôi lựa chọn thì tôi lựa chọn rồi đấy. Nhưng mà làm sao tôi làm được? Làm sao tôi làm được? Đó là câu hỏi how to do. Đúng không ạ? Và khi bạn hỏi rằng là làm sao tôi làm được, thì nó đồng nghĩa với việc là gì? Tôi bó tay rồi đó. Tôi không có cái cách nào để tôi làm được. Và vì vậy đó không phải là một cái câu hỏi thông minh. Và chúng ta thấy cái câu hỏi thông minh khi chúng ta đã có một cái đích đến rất là tuyệt vời, đó chính là câu hỏi why. Tại sao mà tôi có một cái ngôi biệt thự ở Mỹ vậy? Tại sao mà có 20 khách hàng tìm đến tôi để tôi chia sẻ với họ về cái cơ hội kinh doanh này? Tại sao vậy? Tại sao mà tôi đang dự một cái buổi party thật là tuyệt vời, thật là vui vẻ. Chúng tôi đang chơi mà chúng tôi lại có thu nhập cao và chúng tôi có những cái mối quan hệ tuyệt vời. Tại sao vậy? Bởi vì các bạn biết không, não bộ của chúng ta, khoa học về não bộ đã chứng minh rằng cái não bộ của chúng ta nó có một chức năng, đó là trả lời. Nó sẽ đi trả lời các câu hỏi. Và khi bạn hỏi cái câu hỏi rằng là tại sao tôi lại có một căn biệt thự ở Mỹ vậy, thì não bộ vừa mới được bạn Tracy chia sẻ, như vậy thì tôi chỉ cần là 20 người khách tôi đã được một chuyến đi Mỹ rồi, và tôi tích góp, tôi tiếp tục làm, trong vòng bao nhiêu năm nữa tôi sẽ có một cái căn biệt thự đấy ở Mỹ đấy. Não sẽ trả lời, vì đó là chức năng của não. Và não sẽ trả lời theo cái câu hỏi của bạn. Các bạn biết rằng là đôi khi chúng ta được những cái câu trả lời bởi ý thức, nhưng rất nhiều lúc chúng ta được cái câu trả lời bởi vô thức, bởi tiềm thức. Do là cái vô thức hay tiềm thức của chúng ta không được một sự phân tích, nó không hề biết phân tích, cho nên nó không hề biết rằng đúng hay là sai, mà nó chỉ trả lời theo những cái gì mà nó biết. Ví dụ như bạn đang hỏi rằng là làm thế nào để tôi được đi Mỹ vào năm 2020 này? Làm thế nào để tôi có được một cái căn biệt thự ở Mỹ đây? Và với cái biết của nó là do Tracy vừa mới chia sẻ với chúng ta, thì não bộ của chúng ta sẽ trả lời là để đó, đầu tiên chúng ta cần phải có 20 khách hàng. Vậy thì để có 20 khách hàng, tại sao chúng ta lại phải có tại sao chúng ta có được 20 khách hàng? Cái câu hỏi nhé, tại sao chúng ta có được 20 khách hàng? Có được 20 khách hàng thì bạn sẽ làm như thế này. Não bộ sẽ tự đi tìm câu trả lời. Nếu bạn chưa biết câu trả lời, hãy để não bộ bạn tự đi tìm câu trả lời. Và não bộ sẽ có một cái chức năng kết nối với bên ngoài và kết nối với tầng bên sâu trong, một cái thế giới sâu thẳm bên trong của bạn, cùng với cái thế giới bên ngoài, để đi tìm ra nguồn lực cho bạn. Chúng ta sẽ đi tiếp qua đến cái chất lượng của câu hỏi. Hồi nãy giờ tôi đang ví dụ với các bạn về những cái câu hỏi why. Tại sao tôi được cái ước mơ đó? Tôi mơ cái ước mơ đó rồi, và tại sao tôi được vậy?
Đúng không? Đó chính là câu hỏi trao quyền. Vì lúc đó não bộ của chúng ta sẽ có sự kết nối với vũ trụ bên ngoài và tự tìm ra nguồn lực cho chúng ta. Và thực sự ra nó không phải là phù thủy gì đâu các bạn. Ví dụ nhé, bây giờ các bạn GAA, các bạn đang gia nhập vào cộng đồng GAA, mặc dù là các bạn chưa tốt nghiệp, nhưng sau khi những cái chia sẻ của Trúc, các bạn biết rằng bước đầu tiên tôi phải tốt nghiệp đã. Tôi học xong 5 ngày này, tôi làm bài thu hoạch và tôi đảm bảo được tất cả những cái yêu cầu đó và tôi có được một cái certificate. Sau đó rồi thì hoặc là ngay cả đồng hành trong lúc này cũng đã có mentor hướng dẫn cho tôi đó. Nếu ai chưa có mentor, tôi phải đi tìm mentor ở trong cộng đồng này. Mentor ở trong Camly Platform, Imica. Đúng không ạ? Và khi bạn đã tìm được cái người mentor, tức là cái người hướng dẫn bạn, định hướng bạn, thì họ sẽ giúp cho bạn. Họ chính là cái não bộ của bạn đã trả lời đó. Thế muốn có được 20 khách hàng thì bạn sẽ phải làm gì? Họ sẽ trả lời cho bạn. Và rồi bạn sẽ từng bước làm theo điều đó. Và khi có câu hỏi trao quyền thì bạn thấy rằng là cái năng lượng để trả lời nó là một cái năng lượng dương, năng lượng rất là tích cực. Vì khi bạn tự hỏi mình, tại sao tôi lại có một căn biệt thự ở Mỹ vậy? Cảm xúc bên trong của bạn rất là bay bổng. Nhưng ngược lại nhé, bạn lại hỏi là làm thế nào mà tôi tìm được một cái căn biệt thự đấy? Làm thế nào mà tôi đủ tiền để tôi mua một cái căn biệt thự đấy? Thì đó chính là câu hỏi tước quyền. Bởi vì bạn hãy cảm nhận xem cái câu hỏi thứ hai đó, nó đã bao gồm câu trả lời như thế nào. Luôn luôn trong những câu hỏi là những câu trả lời tiếp theo. Vậy thì nếu như cái câu hỏi của mình là làm thế nào để tôi đủ tiền, có nghĩa là câu trả lời là bạn không bao giờ đủ tiền đâu, bỏ cuộc đi, điên à, đúng không ạ? Vậy thì khi chúng ta đã biết được rằng câu hỏi tước quyền nó làm cho chúng ta hết pin, giống như cái chiếc điện thoại của bạn vậy. Vậy thì bạn sẽ chọn lựa câu hỏi trao quyền để bạn có đầy pin, đủ cái năng lượng để làm việc, đủ cái năng lượng để chinh phục mục tiêu của mình, hay bạn chọn câu hỏi tước quyền? Hãy comment trên room chat của bạn nào. Ok, chúng tôi sẽ dừng share ở đây để tôi chia sẻ cùng với các bạn. Tôi muốn mình gọi là trao đổi cùng với các bạn. Yes, các bạn đều chọn cái câu hỏi trao quyền, đúng không ạ? Nhưng mà kỹ năng đặt câu hỏi là một cái kỹ năng có ở những người thông minh, và để có được cái kỹ năng này chúng ta cần phải tập luyện. Chúng ta cần phải tập luyện. Vậy thì như hồi nãy tôi nói với các bạn đó, cuộc đời nó không đi trên một con đường bằng phẳng. Chúng ta đã có cái ước mơ rất là đáng khao khát để đạt được, đúng không ạ? Vậy thì trong cái quá trình mà bạn leo dốc đó, các bạn có nghĩ rằng các bạn sẽ gặp những thách thức không? Để đạt được 20 khách hàng, các bạn có gặp những lời từ chối không? Có. Yeah. Ok. Ok. Rất là tốt. Yeah. Rất là thành thật với chính mình. Vì nếu như chúng ta không thành thật á, thì chúng ta sẽ bị bay lơ lửng và rất là hão quyền. Vậy thì quay trở lại bên trong là chúng ta cần phải củng cố cái nội lực ở bên trong của chúng ta cho hết sức là mạnh mẽ, đúng không ạ? Vậy thì khi chúng ta gặp một sự từ chối của khách hàng, chúng ta cần phải đặt câu hỏi trao quyền cho chúng ta. Tôi muốn các bạn chia sẻ, chúng ta thử nha. Chúng ta sẽ đặt cái câu hỏi trao quyền như thế nào khi mà chúng ta gặp một sự từ chối của khách hàng. Ở đây nè, có bạn Phan Thủy Tiên nè, tại sao họ lại quan tâm đến vấn đề tôi đang thực hiện? Ok, một câu hỏi trao quyền. Tại sao họ lại quan tâm đến vấn đề tôi đang thực hiện? Thay vì cái chữ họ đó nó quá chung chung, họ nó nhiều người lắm, đúng không ạ? Vậy thì cái người từ chối bạn họ tên gì á? Bạn nhét cái tên nó vào chữ họ. Tại sao cái anh A đó lại quan tâm đến vấn đề tôi đang thực hiện? Thêm một tí nữa nha, để cho nó trao quyền hơn nè. Cái chữ quan tâm, đúng không ạ? Nó chưa đủ nóng. Bây giờ thay đổi chữ quan tâm bằng chữ gì? Và cái vấn đề tôi đang thực hiện nó chưa đủ cụ thể, đúng không ạ? Ví dụ như là dự án Livestone gì đó, đúng không ạ? Tại sao anh A đó lại khao khát được đầu tư vào dự án Livestone?
tại sao tôi lại đem được cái giá trị cho anh A? Tại sao anh A lại ký hợp đồng với tôi? Yes, ok, rất là tuyệt, đúng rồi. Đúng rồi. Phạm Hồng Lợi, bạn đang đặt câu hỏi không phải why, khách hàng đang cần điều gì, đúng không? Thì mình sẽ bối rối, bởi vì mình đang bối rối nè. Mình đang bối rối không biết khách hàng cần điều gì. Còn nếu tôi biết rồi, tôi nói rồi thì là khách hàng đụng vô là tử việc cảm xúc rồi, khách hàng chịu liền, đúng không? Nhưng cái mình bối rối mình đừng có đặt câu hỏi, vì mình đang biết là mình bối rối, đúng không? Cho nên mình chỉ đặt cái câu hỏi cho cái mục tiêu thôi. Cái chữ why đó là áp dụng cho mục tiêu, đúng không ạ? Ở đây Thảo này, tại sao chị Thu lại mong muốn và nỗ lực có đủ tài chính là khách hàng của tôi? Hay quá Thảo ơi, nhưng bây giờ nó sẽ tuyệt vời hơn nếu như mà bỏ cái chữ nỗ lực đi, thay cái chữ nỗ lực đủ tài chính đó bằng cái từ nào đó, đúng không Thảo nha? Thảo sẽ thay từ nha. Đúng rồi. Tại sao anh A sử dụng dịch vụ EB5 của tôi? Đó cũng là một cái, đúng không ạ? Vậy thì ở đây là các bạn thấy cái quyền năng của ngôn từ nó rất là mạnh. Do đó các bạn cụ thể hơn và đưa cái ngôn từ mạnh mẽ vào. Thay vì hỏi rằng là tại sao anh A sử dụng dịch vụ EB5 của tôi, thì các bạn có thể thay cái từ sử dụng dịch vụ bằng cái gì đó mà nó chủ động từ phía anh A. Giống như hồi nãy tôi có gợi ý cho bạn Thảo đó, là tại sao anh A lại nôn nóng gặp tôi để được tư vấn về EB5? Tại sao cái chương trình EB5 lại là một cứu cánh cho gia đình anh ấy, và tôi lại là cái người giúp anh ấy giải quyết được vấn đề này? Đó cái cách mà chúng ta dùng cái ngôn từ đó các bạn, nó sẽ thúc đẩy mạnh. Và thế thì lúc này não bộ đó tự động sẽ đi tìm cái câu hỏi, tự động sẽ đi trả lời câu hỏi là tại sao cái chương trình EB5 là cứu cánh của gia đình anh ta? Não tự động trả lời chứ đừng có lo nha. Đó rồi, tại sao tôi lại giúp nhỉ? Tại sao chỉ có tôi mới giúp được anh ấy nhỉ? Tại sao anh ấy suốt ngày cứ đi tìm tôi? Bởi vì chỉ có tôi mới có thể giúp được anh ấy thôi. Và với cái cách này đó, năng lượng các bạn cao hơn. Và các bạn biết không, trong cái kỹ năng thuyết phục, kỹ năng bán hàng, đó là bài toán của năng lượng. Năng lượng ai cao hơn thì sẽ thuyết phục được người kia. Và chị Cam Ly của chúng ta là người quá trời tràn đầy năng lượng. Cho nên đó là lý do tại sao mà Tracy nói rằng là học cái cách thương lượng của chị Cam Ly. Có nghĩa là học cái cách để chúng ta tạo được cái năng lượng. Vì chỉ cần năng lượng chúng ta cao hơn, chúng ta sẽ thuyết phục được người đối phương. Ở đây tôi không nói là chúng ta sẽ thắng họ, bởi vì win-win. Nếu như chúng ta thắng, họ thua, cái mối quan hệ này không bao giờ bền vững. Và với Cam Ly Platform thì tất cả những cái giá trị cốt lõi cũng như là cái triết lý kinh doanh đều đạt được cái sự win-win. Vì vậy thì các bạn sẽ thấy rằng là năng lượng cao hơn chúng ta sẽ thuyết phục được họ. Và khi thuyết phục được họ là chúng ta đang giúp được cho họ. Ok ha. Rất là tốt đây, các bạn đã đặt rất là nhiều. Wow. Tại sao chị Thu nôn nóng gặp tôi để được tư vấn về EB5? Rất là tốt. Ok, cho nên là nó cụ thể ha. Tại sao chị Quỳnh lại nhất định chọn tôi là người giúp chị ấy đưa cả gia đình sang Mỹ? Rất là tuyệt vời. Rất là tuyệt vời. Các bạn thấy cái câu đó cái câu hỏi đó nó quyền năng không? Rõ ràng cái năng lượng của các bạn ở cái tầm cao hơn nhiều. Vì vậy là các bạn thấy nè, ai trong chúng ta cũng đều đi bác sĩ, đúng không? Từ nhỏ đến lớn, thế nào chúng ta cũng có một cái giai đoạn nào đó, chúng ta một cái thời điểm nào đó chúng ta đi gặp bác sĩ vì cái yếu tố sức khỏe của chúng ta. Thế thì các bạn đã từng bao giờ thấy người nào trả giá với bác sĩ không? Hay là từ chối không? Thôi khỏi đi, tôi trị cho ông được, ông đừng trị cho tôi, đúng không? Vì sao ạ? Bởi vì cái năng lượng của bác sĩ đó cao hơn mình, vì họ là người giải quyết vấn đề cho chúng ta, vì họ là người sẽ giúp chúng ta. Vậy thì các bạn hãy bỏ đi cái tư duy rằng các bạn đang là người bán hàng. Chúng ta không bán, mà chúng ta đang giúp cho họ. Với cái năng lượng đó, khi bạn giúp cho một ai đó thì họ là người sẽ rất cần bạn. Với cái tư duy bạn đang giúp cho ai đó, và nếu như họ từ chối bạn thì bạn chỉ cảm thấy tiếc cho họ, vì họ đã bỏ lỡ một cơ hội.
chứ không phải là do bạn quá dở, không phải là do bạn là người bán hàng và người đó nhìn bạn với một cái ánh mắt đi xuống, tức là bạn là người thấp kém hơn. Không phải như vậy. Bạn đang là người giúp cho họ giải quyết cái vấn đề nào đó của họ. Do vậy năng lượng của bạn cao hơn. Và nếu như gặp được cái sự từ chối của họ, wow, rất là tiếc. Họ đã không nhìn thấy được cái cơ hội mà bạn đã đem đến cho họ. Và bạn sẽ quay trở vào bên trong để hỏi, tại sao tôi có thể giúp cho họ nhận được cơ hội ta, nếu họ đã từ chối chúng ta rồi? Tại sao tôi có thể giúp cho họ nhận được cái sự giúp đỡ này? Bởi vì nếu mà họ bỏ là tiếc cho họ lắm luôn đó. Tại sao? Và chúng ta cứ hỏi như vậy, tiếp tục thì chúng ta sẽ có cái câu trả lời. Ok, rồi quay trở lại với cái màn hình của tôi nhé. Ok, rồi chúng ta bước qua cái môi trường phát triển. Như vậy thì ở đây nè, sau khi mà chúng ta đã có được những cái câu hỏi chất lượng, đó chính là chất lượng cuộc sống. Bởi vì chất lượng của câu hỏi sẽ đem đến chất lượng của câu trả lời. Chất lượng của câu trả lời sẽ cho cái chất lượng của hành động. Và đó chính là chất lượng của cuộc sống. Và sau khi chúng ta đã có những cái câu hỏi rất là thông minh rồi, để đạt được những cái câu hỏi thông minh này, thì khi chúng ta bước vào GIA trong 5 cấp độ đó, thì các bạn sẽ lần lượt từ từ, tôi sẽ cùng chia sẻ với các bạn, cùng đồng hành với các bạn, cùng coach cho các bạn, để các bạn có được một cái kỹ năng đặt câu hỏi rất là quyền năng. Và cái cách đặt câu hỏi, bạn sẽ nâng cao được cái khả năng thuyết phục của các bạn đối với bất kỳ ai. Và ở đây tôi đang muốn nói với các bạn về môi trường phát triển. Chúng ta luôn luôn phải tạo cho bản thân chúng ta một cái môi trường phát triển. Nó có 5 cái yếu tố rất là then chốt để tạo ra một cái môi trường phát triển. Cái yếu tố đầu tiên đó là mọi người ở phía trước của bạn. Có nghĩa rằng bạn cần phải gia nhập vào một cái cộng đồng nào đó mà có nhiều người giỏi hơn bạn, để bạn hướng theo họ. Bạn theo cái gương đó, bạn đi tới. Đúng không ạ? Và bạn phải có một cái môi trường mà ở đó mọi người khích lệ bạn. Ví dụ như các bạn thấy trong cái room chat của chúng ta đó, nếu như mình đang làm đúng, mọi người khen, mọi người khích lệ. Nếu như mình cái câu của mình nó chưa có phải là hoàn hảo, thì mọi người cũng khích lệ bạn, và rồi á, là giúp cho bạn điều chỉnh lại, chứ còn không có phán xét bạn, cũng không có chê bai trù dập bạn. Vậy thì các bạn thấy rằng chúng ta hãy chọn một cái môi trường mà ở đó mọi người sẽ khích lệ bạn, thì đó chính là một cái yếu tố để mà chúng ta phát triển tốt. Tiếp theo, bạn phải ở ngoài vùng an toàn của mình. Cho nên mentor của các bạn đấy, khi hỗ trợ các bạn, sau khi các bạn đã học được 5 ngày rồi, các bạn đã có những cái kiến thức nền tảng rồi, và mentor của các bạn lại tiếp tục hỗ trợ các bạn. Bây giờ đến phần là các bạn sẽ phải hành động, và mentor sẽ hướng dẫn các bạn. Nhưng nếu như các bạn không hành động, các bạn nói không, tôi không quen đi gặp người mới, tôi không quen đi chia sẻ cho ai cả, thì bạn lại nằm ở trong cái vùng an toàn của mình. Bạn không có nới ra khỏi cái vùng an toàn. Cho nên bạn sẽ không gặp được cái khách hàng tiềm năng. Có nghĩa rằng bạn học rồi thì bạn phải hành. Học luôn đi đôi với hành. Những cái lần đầu khi chúng ta làm cái việc mới mà chúng ta chưa từng làm, nó không có quen, và gần như là nó không có thoải mái. Nhưng chính vì nó không thoải mái và chúng ta biết rằng là nó tốt và nó hướng đến cái mục tiêu của chúng ta, thì hãy cứ làm. Từ cái không thoải mái đó, nó sẽ tiến dần là đỡ hơn chút, rồi nó tiến thêm bước là thoải mái hơn, và nó tiến thêm bước là tôi nghiện rồi đó nha, tôi yêu cái này rồi đó nha. Đó, các bạn thấy là dần dần cái vùng thoải mái hay cái vùng an toàn của các bạn nó được nới rộng ra. Khi mà cái vùng an toàn của các bạn nó được nới rộng ra, thì lúc đó bạn lại rất cảm thấy thoải mái. Bạn thích nghi với rất là nhiều môi trường.
Và đó là lúc mà năng lực của các bạn tăng lên. Thế thì tại sao mình không nới rộng cái vùng an toàn của mình, phải không các bạn? Đúng rồi. Chắc nhé. Nới rộng vùng an toàn nè. Nới rộng vùng an toàn là sự phát triển. Đúng rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến một cái yếu tố thứ tư, đó chính là thất bại. Thất bại luôn là món quà của các bạn. Nó sẽ cho phép các bạn ngã về phía trước, chứ không phải là ngã bật ngửa ra phía sau. Tất cả chúng ta có vẻ như là hầu hết đều bị ngã, đúng không ạ? Té bình thường ấy, nằm vật ra đất ấy. Thì các bạn thấy là nếu như chúng ta mà ngã bật ngửa ra về phía sau này nè, thì các bạn thấy rằng là khó mà đứng dậy. Nhưng nếu mà chúng ta ngã, nhưng mà chúng ta ngã về phía trước á, thì các bạn thấy là tay chúng ta chống lên nè, đầu gối chúng ta chống lên và chúng ta nhanh chóng đứng dậy hơn. Ý nghĩa của câu này có nghĩa là gì? Cái thất bại đó nó làm cho bạn ngã, nhưng cái té ngã đó nó là một món quà. Và nhanh chóng hãy đứng dậy. Để nhanh chóng đứng dậy, bạn phải học ra được bài học. Nếu bạn không có bài học thì bạn không thể đi về phía trước được. Cho nên cái thất bại nó luôn là một món quà và nó tuyệt vời lắm các bạn. Nó giúp cho chúng ta té ngã. Chúng ta phát hiện được nó có cái hòn đá, hòn sỏi gì trước mặt của chúng ta. Đem cái hòn sỏi đó đi chỗ khác, tránh né, và để lần sau chúng ta không vấp ngã vào đúng cái hòn sỏi đó nữa. Nó có một cái câu chuyện như thế này các bạn. Có một cái anh đó, anh đi trên cái con đường trước cửa nhà của anh ta để đi ra ngoài phố. Khi anh ấy đi bộ và anh vấp té, thì anh thấy có một cái hòn đá to ngáng ở giữa đường. Anh rất là bực mình, anh đá vào hòn đá, mà cái hòn đá quỷ quái này, làm đông chết luôn. Và anh ấy đi về, đau quá rồi, không thể đi ra ngoài phố được, anh đi về. Ngày thứ hai anh ấy đi ra và anh cũng lại vấp vào hòn đá đó, và anh lại đá vào cái hòn đá đó. Và anh nói cái hòn đá quỷ quái này sao mà cứ ngáng đường hoài vậy. Và anh đau quá, anh lại đi về nhà. Lần thứ ba, ngày hôm sau, anh đi ra, suýt chút nữa là anh lại vấp vào hòn đá. Và lần này thì anh nói tôi biết rồi nha. Và anh đi vòng qua khỏi cái hòn đá đó. Anh đi vòng qua khỏi hòn đá đó và anh đi ra ngoài phố. Khi anh quay trở về, anh nhìn thấy đứa con trai của anh chạy ra đón anh. Nhưng mà thằng bé lại vấp ngay vào đúng hòn đá đó và nó té ngã, nó khóc lên. Lần này anh đã ôm cái hòn đá đó và dời cái hòn đá đó vào một cái gốc cây. Hòn đá đó nó chịu lên cái gốc cây, nó đã nặng oằn cái thân của nó. Và hòn đá đó anh ấy kê để cho cái gốc thân cây đó nó có thể tựa vào hòn đá đó mà không gãy đổ. Thế thì theo các bạn, ngày hôm sau, hai cha con anh ấy đi ra phố, có còn vấp té nữa không? Đúng rồi, chắc chắn hai cha con sẽ không vấp té nữa, đúng không ạ? Vậy thì cái câu chuyện này đó là của John Maxwell. Và ông ta dạy cho chúng ta bài gì? Ông ta dạy cho chúng ta cái bài học đó là cái lỗi nào đó, cái sự thất bại nào mà chúng ta đã vấp phải thì chúng ta phải học được và chúng ta hành động khác đi. Chúng ta hành động khác đi. Chúng ta phải học được bài học và chúng ta hành động khác đi. Thì cái ngày thứ nhất và cái ngày thứ hai của anh ta vấp té đó là anh ta không học được bài học, vì anh ta đá vào cái hòn đá đó và anh ta chửi cái hòn đá đó. Nhưng đến cái ngày thứ ba thì anh ấy đã đi cái đường vòng, đúng không? Anh ta né khỏi, tức là anh ta đã nhận được cái bài học. Nhưng anh ta nhận được cái bài học đó chỉ cho bản thân anh ta thôi. Và sau đó anh ta quay về thì sao ạ? Con trai anh ta vấp phải cái hòn đá đó. Và chỉ khi nào mình nhận ra được cái bài học đó và mình sửa cái hành động của mình, và đồng thời mình chia sẻ cái bài học này cho người khác, mình đem cái hòn đá này, mình đem vào cái gốc cây để nó tựa lên, cái cây nó tựa lên trên cái hòn đá đó, thì chúng ta mới tiến về phía trước. Thì đó chính là cái ý nghĩa của cái yếu tố thứ tư, là thất bại là món quà và cho phép bạn ngã về phía trước. Yếu tố cuối cùng đó chính là mọi người cùng nhau phát triển. Nếu như chỉ có một mình bạn phát triển, ổn thôi, nhưng nó sẽ không có đi xa được. Chị Cam Ly là một người thành công và phát triển.
Nhưng chị ấy không muốn là chỉ có một mình chị ấy phát triển. Và chị ấy đã tạo ra một sân chơi để mà chúng ta ngày hôm nay ở đây với nhau, mọi người cùng nhau phát triển. Thì các bạn thấy đó, nếu như tất cả 258 người có mặt trong phòng Zoom này chúng ta trở thành GA, chúng ta tốt nghiệp hết và chúng ta đều thành công hết, mỗi người chúng ta đem đến cơ hội cho 20 người đầu tư. Theo các bạn, thành công đó của chúng ta lớn không ạ? Và khi chúng ta nhìn thấy bạn của mình, một GA khác thành công, các bạn có thấy đó là động lực của mình không? Và động lực đó, bạn thành công sẽ là động lực để chúng ta thành công. Nên khi chúng ta muốn có một môi trường phát triển, chúng ta cần có mọi người xung quanh chúng ta đều phát triển. Đó là cái chia sẻ của tôi với các bạn ngày hôm nay. Tôi sẽ dành một ít phút còn lại, cái khung thời gian của tôi, để cùng trao đổi với các bạn nếu như chúng ta có câu hỏi. Vâng, cảm ơn các bạn rất nhiều. Vậy thì ai trong số chúng ta ở đây hãy đừng ngần ngại chia sẻ. Nếu như các bạn cảm thấy vẫn còn lăn tăn ở một điều gì đó, mà trong cái hành trình để các bạn chinh phục cái giấc mơ mà chúng ta vừa mới cùng nhau thiết kế lên, tô vẽ lên buổi sáng ngày hôm nay, các bạn còn có cảm thấy nó có một trở ngại gì với các bạn, cứ vui lòng chia sẻ. Và tôi hy vọng rằng tôi sẽ cùng với các bạn để tìm ra được cái giải pháp đó trong cái khung giờ của tôi có ngày hôm nay. Vâng, xin mời các bạn ạ. Có ai có câu hỏi gì không ạ? Trong trường hợp mà các bạn cảm thấy đây là một vấn đề nhạy cảm, các bạn cũng hoàn toàn có thể liên lạc với tôi để giúp các bạn có thể vượt qua được những cái tiếng nói nhỏ bên trong. Bởi vì chúng ta ai cũng có cái tiếng nói nhỏ bên trong cả. Để làm cách nào để chúng ta thuần phục cái tiếng nói nhỏ đó. Tiếp theo sẽ là bạn Jinho, đúng không ạ? Xin chào mọi người, chào chị Cam Ly và chào cô. Rất là may mắn khi em biết được nhóm của mình ở đây và em được học rất là nhiều cái bài học rất là hay. Thì em có một cái vướng mắc là tại vì em hiện giờ là 30 tuổi á, 30 rồi mà giống như khi mà đi ra từng làm ăn em cũng hay có từng học về bên bất động sản, bên bảo hiểm. Mỗi lần mà em đi gặp khách hàng ở người ở ngoài á thì cái đầu tiên mà khi họ đập vào mặt nhìn mình thì họ thấy là em trẻ quá, thế giống như là giống con nít á, không có đủ trình độ hay là không có đủ gọi là tầm nhìn với họ để mà họ nói chuyện với mình. Xong rồi họ cảm thấy là họ cư xử mình giống như là họ không quan tâm tới, tức là những gì mà mình nói với họ, tức là mình thành tâm mình có thể chia sẻ và những gì mình học rất là kỹ, cũng như là mình biết cái đó là rất tốt cho họ. Nhưng mà giống như là họ thờ ơ với mình lắm. Thì sau khi mình nói chuyện xong hết rồi thì qua có thể là họ thấm rồi một người bạn khác của mình, của em á, khi tới thì cái người đó lại đi với cái người bạn của em mà không phải mà này là em bị trường hợp này cũng bị nhiều á. Nhưng mà sau khi họ tiếp xúc rồi, họ làm việc rồi thì họ mới thấy năng lực của mình, thì họ thấy là mình tốt, mình làm được. Thì họ mới cũng có giới thiệu một số vài bạn bè của họ cho mình để như là họ ấy họ có giới thiệu. Nhưng mà phần lớn là em đều bị cái trường hợp đó. Wow, ok, rồi. Cảm ơn em Jinho đã mạnh dạn chia sẻ. Cái thế giới bên trong của mình á, thế giới bên trong của mình sẽ thể hiện ra cái thế giới bên ngoài. Và các bạn sẽ thấy rằng là có rất là nhiều bạn trẻ mặc cảm về cái độ tuổi của mình. Trong khi em có biết không, có rất là nhiều người, ví dụ như chị Lê Anh nè, chị Lê Anh ước gì chị Lê Anh trẻ 30 tuổi giống em. Đúng không ạ? Dạ. Đương nhiên chị Lê Anh vẫn tự tin rằng là và biết ơn được rằng cái độ tuổi này mình đã đi qua rất là nhiều trải nghiệm. Cũng như cái câu nói đầu tiên của em là em biết ơn khi em được gia nhập vào cộng đồng này. Đó chính là một cái điểm mà em đã hơn với cái người đối tác mà em gặp rồi. Và đúng không ạ? Cho nên khi gặp họ thì đó chính là cái điểm mà mình hơn người ta. Mặc dù là tôi mới chỉ có 30 tuổi thôi, em mới chỉ có 30 tuổi thôi, nhưng mà em may mắn đã được gia nhập vào cộng đồng GIA và em đã may mắn là được cùng đồng hành và làm việc với lại Cambly Platform. Do đó chúng ta dùng lực đòn bẩy. Nếu như 30 tuổi của em chưa có kinh nghiệm thì em dùng lực đòn bẩy là vì em ở đây đại diện cho
một cái tập đoàn Camly Platform, tập đoàn Imica. Và với cái uy tín của tập đoàn Imica, có uy tín với lại một cái đất nước hùng cường nhất trên thế giới, đó là Mỹ. Vậy thì nó đã đủ tự tin chưa? Em không đứng một mình, không phải là Jinho một mình đơn lẻ đi ra. Trên cái đường dốc em đi cùng đội ngũ. Và vì vậy hãy gắn chặt với đội ngũ. Và đến gặp với cái đối tác của mình thì hãy chia sẻ rằng là đó là cái điều may mắn của em. Và hôm nay với tất cả những cái mà Imica, Camly Platform đã có danh tiếng ở trên toàn cầu như thế, em muốn chia sẻ với anh chị về cái cơ hội này. Vì sao em chia sẻ cái cơ hội này với anh chị? Bởi vì em tin chắc rằng khi em giúp cho ai đó nhận được cái điều lợi ích gì, nhận được cái điều mà họ mong muốn, thì em sẽ đạt được còn hơn cả những gì em mong muốn. Em còn nhớ cái câu chia sẻ của chị Trúc không? Đó, đúng không ạ? Và khi đó em chia sẻ với người ta về cái lý do why, tại sao tôi chia sẻ với anh cơ hội này, đúng không ạ? Tại sao tôi chia sẻ cơ hội này? Bởi vì cái cơ hội này nó đem đến rất nhiều giá trị cho những người nào đầu tư. Và tôi tin rằng với cái triết lý gieo hạt, khi tôi cho đi là tôi phải cho cái điều tốt, thì tôi sẽ nhận về nhiều cái điều tốt hơn nữa. Đó là cái why. Đừng nói cái what vội. Cái what của em đó chính là dự án đầu tư. Nhưng cái why, đó là cái đam mê của em. Tại sao em phải làm điều đó chứ, mà em không làm cái điều khác? Câu hỏi why sẽ luôn đem đến cái năng lượng. Và em thấy nó giống như là Apple. Trong khi tất cả Apple ra đời sau, đúng không ạ? Nhưng mà sau với các cái dòng điện thoại khác, như Apple ra đời sau, nhưng Apple thuyết phục khách hàng bởi cách là tại sao chúng tôi làm như vậy. Chứ họ không nói rằng là tôi có cái này nha, tôi có cái kia nha, tôi có cái nọ nha, nền công nghệ của tôi là thế này nha. Họ không khởi đầu như vậy. Họ khởi đầu bằng cái why. Tại sao tôi làm điều đó? Bởi vì tôi làm điều đó nè, nó đem đến cái giá trị bao nhiêu nữa cho bạn và cho cộng đồng này, cho thế giới này. Khi em nói bằng niềm đam mê, năng lượng của em sẽ vút tăng lên. Nhưng nếu em nói về how hay là what thì năng lượng của em sẽ thấp hơn. Và như nãy chị chia sẻ, thương lượng, kỹ năng thương lượng đó là bài toán về năng lượng. Hãy nói về cái đam mê của em, hãy nói về cái giá trị mà em đem đến cho họ. Tại sao phải là cái điều đó? Ok ha em? Dạ. Rồi, vậy thì cái câu trả lời như vậy nó đã giải quyết được cho em về cái việc mà em còn trẻ tuổi không? Chị Hồ thấy ok. Rồi, tiếp tục em ha. Nó không dừng ở đây. Em tham gia với cộng đồng và tham gia với mentor của em thì các mentor sẽ hỗ trợ cho em được rất nhiều. Và có lẽ như là cái giờ của Lê Anh đã hết rồi đúng không các em? Dạ. Và mình sẽ nhường lại cho MC để còn một cái phần sau của chị Cam Ly. Với tất cả những ai mà các bạn còn có những cái thắc mắc gì với Lê Anh thì xin hãy liên lạc riêng các bạn nhé.